Kịch Trung Review kính chào quý vị. Đừng mà. Bé cưng, nhìn mẹ này. Bé cưng nắm lấy tay mẹ đi. Cầm lấy tay. Cô là ai? Cô định đưa con tôi đi đâu? Cô là ai chứ? Tôi đến để tiễn loại giống này đi chầu trời. Ai bảo cô dám ngủ với người đàn ông không nên ngủ? Con ơi! Con ơi! Thiên Thiên, cô... Ninh tổng, may mà đứa bé này không bị dầm mưa. Cứ để nó dầm mưa thế này, sớm muộn gì cũng chết. Trên đời này sao lại có loại cha mẹ lòng lan dạ sói như vậy chứ? Nhìn là biết vừa mới sinh ra đã bị vứt bỏ rồi. Từ hôm nay trở đi, con chính là con của Ninh thiếu thần ta. Về nhà thôi. Con ơi! Con của mẹ! Con ơi! Ai có thể trong thời gian ngắn nhất phân biệt được trong ba người này ai mới là người mẹ thật sự, để giành được ngôi vị quán quân của cuộc thi thần đồng nhí toàn quốc hôm nay? Hãy cùng chờ xem nhé. Bị bao nhiêu đứa nhóc nhìn chằm chằm thế này, thật phiền phức quá đi. Ghét trẻ con nhất trên đời. Mình thích trẻ con quá đi. Là người này này. Là cô này. Đứa trẻ này. Sao trông quen thế nhỉ? Chúc mừng bé Tiểu Hy, câu trả lời chính xác. Xin mời. Bé Tiểu Hy, sao con biết được? Con biết nghe tiếng lòng đó. Ninh Tiểu Hy chắc chắn là gian lận. Mày chỉ là đứa trẻ không mẹ không cha thôi. Cậu mới là đứa không có mẹ. Tớ có mẹ. Nhất định tớ sẽ tìm thấy mẹ. Tiểu Hy. Tiểu Hy, con bị hen suyễn sao? Mẹ, mẹ là mẹ của con. Phụ huynh của Ninh Tiểu Hy đâu rồi? Mẹ ơi, Tiểu Hy sắp chết rồi phải không mẹ? Không đâu, Tiểu Hy sẽ ổn thôi. Sao rồi Tiểu Hy?
Con thấy đỡ hơn chút nào chưa? Mẹ ơi, con đỡ hơn nhiều rồi ạ. Ninh tổng. Tiểu Hy không sao chứ? Cô đã làm gì con trai tôi? Ví này là Ninh Thiếu Thần, chủ tịch tập đoàn Ninh Thị. Thiếu gia Tiểu Hy là con trai của ngài ấy. Cô à, tốt nhất là cô nên giải thích đi. Cô đã làm gì vậy? Nói xem cô là ai? Cô đã làm gì con trai tôi? Ba ơi, ba không được bắt nạt mẹ. Vừa rồi con phát bệnh là cô ấy đã cứu tôi. Mẹ. Nhóc con, cháu có nhận nhầm người không đấy? Cô không phải mẹ của cháu đâu. Con không cần biết. Ba à, dù sao ba cũng đâu có vợ. Ba để cô ấy làm mẹ con có được không? Ba mà không để cô ấy làm mẹ con thì con sẽ đừng có giở trò đó ra. Tiểu Hy, Tiểu Hy, Tiểu Hy. Ninh Thiếu Thần, ba mau tán đổ mẹ con đi. Không thì con bỏ nhà đi đấy. Thằng nhóc thối, dám đe dọa ta. Ba lớn chừng này rồi mà chẳng chịu tìm vợ. Con khó khăn lắm mới tìm được cho ba. Ba hãy cố gắng lên cho con nhờ. Cùng vết bớt đó, cùng căn bệnh hen suyễn đó, liệu Tiểu Hy có phải là con của mình không? Xin lỗi cô Thẩm. Vừa rồi là tôi đã hiểu lầm cô. Cảm ơn cô đã cứu Tiểu Hy. Không có gì, anh Ninh. Xin thứ lỗi cho tôi mạn phép. Bệnh hen suyễn của Tiểu Hy là do di truyền trong gia đình sao? Chuyện này tôi cũng không chắc lắm. Không chắc sao? Chẳng phải anh là cha của thằng bé sao? Hơn nữa hôm nay nó gặp chuyện lớn thế này, sao mẹ nó cũng không đến? Tiểu Hy không có mẹ. Hồi nhỏ thằng bé từng mắc một trận ốm nặng rồi bị hen suyễn. Không liên quan đến di truyền gia đình. Quả nhiên là tôi nghĩ nhiều rồi. Trên đời này làm gì có chuyện trùng hợp đến thế. Lại đây nào Tiểu Hy. Vì Tiểu Hy không sao rồi nên tôi xin phép về trước đây. Phiền cô quá rồi. Tôi bảo tài xế đưa cô về nhé. Mẹ ơi, mẹ không được đi. Tiểu Hy, mẹ vẫn còn việc phải giải quyết. Nhưng vừa nãy con ngất xỉu. Không phải vì hen suyễn mà là vì ba ngược đãi con, không cho con ăn cơm. Trong anh cũng là tổng tài bảnh bao, sao lại ngược đãi trẻ con thế? Không biết nuôi thì đừng có đẻ. Nên Tiểu Hy, con đừng có nói bậy nhé. Ta ngược đãi con lúc nào hả? Anh còn quát nó nữa. Thằng bé mới chỉ 6 tuổi thôi, nó biết nói dối sao? Cô Thẩm này, cô đã thấy tôi chăm sóc con thế nào đâu mà lấy tư cách gì vậy bảo tôi? Được, để tôi xem anh chăm con thế nào. Đi thôi Tiểu Hy. Tiểu Hy, đứng lại đó cho ta. Nhanh lên nào. Daddy. Daddy. Uống đi nào. Tôi đúng là được mở mang tầm mắt rồi. Hóa ra cách chăm sóc con mà Ninh tổng nói lại là chăm sóc kiểu này đây. Tiểu Hy có thể bình an vô sự lớn lên, thật sự là không dễ dàng gì. Ôi trời, anh đang cắt cái gì thế này? Tránh ra, để tôi làm cho. Thật ra có một người phụ nữ trong nhà cũng không tệ. Daddy, con nghe thấy tiếng lòng của ba rồi nhé. Ba cũng rất thích Mommy đúng không? Con đang nói linh tinh gì thế? Ba với cô ấy mới gặp nhau ngày đầu tiên, sao mà thích cô ấy được Daddy? Tình cảm là có thể bồi đắp mà. Quỷ nhỏ ranh mảnh. Sao hả? Con muốn ép ba kết hôn à? Con đúng là có ý đó đấy Daddy. Ba cứ mãi không tìm mẹ cho con. Ba có biết là ở trường mẫu giáo con chẳng dám ngẩng mặt lên nhìn ai không? Còn dám không ngẩng mặt lên cơ à? Ba đánh cho một trận bây giờ còn dám nói không ngẩng mặt lên. Anh là người lớn mà sao cứ bắt nạt trẻ con thế? Đùa giỡn chút thôi mà, phải không? Ngon quá đi mất. Sau này ngày nào con cũng muốn ăn cơm mẹ nấu. Gì? Con khéo nịnh thật đấy. Có ngon đến thế không? Đây là món mẹ làm riêng cho con. Ninh Tiểu Hy,
Đừng quên ai mới là người chu cấp cho con đấy. Cẩn thận ta cắt tiền tiêu vặt của con. Thấy chưa? Đây mới là cách chăm sóc trẻ con chứ. Nói cứ như là cô từng có con vậy. Tôi từng có thật đấy. Đáng tiếc là... Mẹ ơi, con nghe thấy mẹ nói mẹ từng có con. Mẹ có con sao? Đại thiếu gia nhà cô đâu rồi? Thiếu gia đang ở trong phòng khách ạ. Thiếu thần, Tiểu Hy. Tiểu Hy, hồ ly tinh đến rồi. Daddy mau bảo vệ Momi đi. Momi đi theo con. Momi, mẹ cứ trốn ở đây một lát nhé. Cái đó. Xin lỗi nhé, cô chịu khó một chút. Thiếu thần, đi cất đồ chơi của con đi. Đúng là gã đàn ông tồi. Có vợ rồi mà còn lừa mình về nhà nữa chứ. Sau này mình cứ giữ khoảng cách với anh ta là được. Tôi nghe nói hôm nay Tiểu Hy lên cơn hen suyễn tại sự kiện. Thằng bé không sao chứ? Tôi đã bảo mà. Tiểu Hy cần một người mẹ để chăm sóc thằng bé thật tốt. Cháu đã có mẹ rồi, cháu không cần cô đâu. Có mẹ rồi. Ý thằng bé là sao? Đây là chuyện riêng của tôi. Cô không cần phải hỏi đến. Chuyện riêng. Hai nhà Cao Ninh chúng ta vốn đã có hôn ước từ lâu. Tôi mới là nữ chủ nhân ở đây. Đây đều là những món đồ chơi cô cho cháu. Trả lại cho cô đấy. Từ nay về sau cô đừng có đến nhà cháu ăn chực nằm chờ nữa. Cháu sợ mẹ tôi hiểu lầm. Mẹ cháu hiểu lầm sao? Anh thiếu thần, ý anh là sao? Đuổi tôi đi sao? Đây là nhà của tôi và Tiểu Hy. Cho dù sau này có nữ chủ nhân thì cũng không phải là cô. Người phụ nữ đó là ai? Làm gì có người phụ nữ nào? Cô nghĩ nhiều rồi. Dù có phải đào ba tấc đất, tôi cũng phải tìm ra người đàn bà đó. Không ổn rồi. Mẹ mà thấy đồ của dì Cao trong phòng khách thì có thể sẽ hiểu lầm đấy. Anh mau đi giải thích với mẹ đi. Này, cô đừng hiểu lầm nhé. Ba mẹ ơi, trẻ em không nên xem đâu. Hai người cứ tiếp tục đi, con đi chơi đây. Hai người cứ tiếp tục đi. Mùi hương trên người cô ấy giống hệt người phụ nữ 6 năm trước. Anh ta thực sự không phải người đàn ông đêm đó sao? Xin lỗi nhé, tôi không cố ý. Tôi... Ai là anh nói trước đi. Có phải chúng ta từng gặp nhau ở đâu rồi không? Tôi thấy cô có chút quen mắt. Dù anh ta có phải người đó hay không thì giờ anh ta cũng đã có vợ rồi. Tôi và anh ta hoàn toàn không có khả năng gì cả. Người bình thường như chúng tôi làm gì có cơ hội gặp Ninh Tổng chứ. Bên cạnh Ninh Tổng chắc chắn không thiếu phụ nữ. Nhưng đạo đức đàn ông thì vẫn nên giữ gìn chút đi. Hiểu lầm rồi, không phải nó. Thôi được rồi, người phụ nữ đã tìm đến tận cửa rồi. Ninh Tổng, anh đừng giải thích nữa. Tôi đối với kiểu đàn ông đã kết hôn lại còn có con như anh chẳng có chút hứng thú nào cả. Này, nó thực sự... Tiểu Hy, mẹ phải về đây. Mẹ ơi, sao mẹ lại phải đi nữa rồi? Mẹ còn phải làm việc. Để khi nào rảnh mẹ lại đến chơi với Tiểu Hy nhé. Được không? Mẹ ơi, ngày mai ở trường mẫu giáo của con có hoạt động dành cho phụ huynh và trẻ em. Các bạn nhỏ khác đều có ba có mẹ, chỉ mình con là không có. Dám đá tôi à? Đứng lại đó cho tôi. Tiểu Hy, con giúp mẹ chặn ba lại đi. Mẹ sẽ đồng ý với con. Vâng. Mẹ ơi, mẹ chạy mau đi, đồ phản bội này. Ninh Tiểu Hy, sắp đến giờ thi đấu rồi. Mẹ cậu đâu rồi? Tớ biết ngay là cậu nói dối mà. Đồ nói dối, đồ nói dối. Ninh Tiểu Hy là đồ nói dối. Tiểu Hy, đừng để ý đến bọn chúng. Ba sẽ cùng con đánh bại bọn họ. Chúng ta giành giải nhất nhé, cho oai một chút. Được không nào? Con không muốn làm người đứng đầu. Con chỉ cần mẹ thôi. Cuộc thi sắp bắt đầu rồi. Chắc mẹ sẽ không đến đâu. Không đâu, mẹ đã hứa với con là nhất định sẽ đến mà. Cuộc thi chạy ba chân sắp bắt đầu. Xin mời các phụ huynh ra sân tập trung. Đồ nói dối, mẹ cậu sẽ không đến đâu. Ai bảo Tiểu Hy không có mẹ hả? Mẹ. Tiểu Hy, mẹ đến muộn rồi. Cuộc thi chính thức bắt đầu. Cố lên, cố lên, cố lên. Cố lên, cố lên, cố lên. Ba ơi, mẹ ơi, chúng con thắng rồi. Ba
mẹ ơi, con đã hôn ba mẹ rồi mà, sao ba mẹ không hôn con? Được rồi, ba mẹ hôn con đây. Ninh tổng, người giàu nhất Lạc Thành và người vợ bí ẩn chưa từng lộ diện, hóa ra chỉ là một cô gái tầm thường thế này. Thật không biết đã tu mấy kiếp mới có được phúc phận đó. Nhìn là biết ngay, loại hồ ly tinh chuyên đi quyến rũ đàn ông. Thẩm Thiên Thiên, cô không phải là tiếp viên rượu sao? Từ bao giờ lại quyến rũ được Ninh tổng rồi? Anh nhận nhầm người rồi. Sao tôi có thể nhận nhầm được chứ? Rõ ràng cô chính là một con tiếp viên rượu. Đừng tưởng kết hôn sinh con rồi là có thể tẩy trắng mọi chuyện trong quá khứ. Đây là trường quý tộc đấy nhé. Loại người như cô dựa vào đâu mà đòi làm bạn học với con chúng tôi? Vị tiên sinh này, có lẽ anh nên đi khám mắt đi thì hơn. Cô ấy là vợ của Ninh thiếu thần tôi không cho phép bất cứ ai bôi nhọ cô ấy. Từ lâu đã nghe đồn đời tư của Ninh tổng không mấy đứng đắn. Đứa trẻ cô ta nuôi cũng không rõ lai lịch. Loại đàn bà như vậy mà anh cũng dám cưới, đúng là làm mất mặt cánh đàn ông chúng tôi. Anh cứ mở miệng ra là nói vợ tôi là tiếp viên rượu, nhưng nếu anh không phải kẻ thường xuyên lui tới những nơi này thì sao lại có thể khẳng định chắc nịch như vậy? Tôi thấy loại người như anh mới chính là kẻ làm mất mặt cánh đàn ông chúng tôi. Ôi dào, tôi cũng đâu có muốn đi đâu, nhưng bà vợ ở nhà tôi là sư tử Hà Đông, vừa xấu xí vừa hung dữ. Thật, tôi vẫn luôn muốn có một cô con gái, nhưng mãi mà không sinh được. Ai là đi sinh với người đàn bà khác đi. Cô ơi, chồng cô đang thầm nghĩ trong lòng rằng cô là một con sư tử Hà Đông vừa xấu xí vừa hung dữ. Thế nên ông ấy mới thường xuyên đến quán bar Hoàng hậu đối diện nhà cô để uống rượu chơi bời. Ông ấy còn nói cô không sinh được con gái, ông ấy muốn đi sinh với người đàn bà khác. Được lắm, ông dám có cái suy nghĩ đê tiện không thể để ai biết thế à? Vợ ơi, đừng nghe thằng nhóc này nói bậy, anh không có, anh chẳng làm gì cả, anh chưa từng làm chuyện đó. Anh biết rõ cô ta là tiếp viên rượu mà, anh còn dám lừa tôi sao? Để xem về nhà tôi xử anh thế nào. Đau. Vẫn là Tiểu Hy nhà chúng ta lợi hại nhất. Cũng nhờ con cứu mẹ đấy. Giờ đã chịu thừa nhận cô ấy là mẹ con rồi sao? Nhưng mà Tiểu Hy này, chẳng phải con đã có mẹ rồi sao? Lần trước ở trong phòng nhà các con, ta đã thấy quần áo của phụ nữ. Đó không phải là của mẹ con sao? Không phải đâu ạ. Thật sự có rất nhiều người muốn làm mẹ của Tiểu Hy, nhưng những người đó không một ai có thể lọt vào mắt xanh của tôi và Tiểu Hy. Mẹ xinh đẹp ơi, con muốn giới thiệu mẹ với bạn học của con, để bọn họ đều phải ghen tị với con. Cô Cao, có chuyện này muốn báo cáo với cô ạ. Con đàn bà tiện nhân đó đâu rồi? Đang ở sân trường à? Nhưng tôi thấy cô ta rất thân thiết với Ninh tổng và Tiểu Hy. Liệu cô ta có thực sự là vị trí Ninh phu nhân? Chỉ có thể là của tôi. Cô Tống, thằng bé Tiểu Hy nhà tôi dạo này ở trường có ngoan không? Cô làm cái loại gì thế hả, mà dám quyến rũ chồng tôi? Cô làm cái gì vậy? Cô Tống, thật sự xin lỗi cô. Đây là hiểu lầm thôi. Xin lỗi cô. Cô Cao, xin lỗi cô. Đi thôi, mau đi thôi. Anh đừng quên là chúng ta có hôn ước đấy. Vậy mà anh dám lén lút với người đàn bà khác. Cao Văn, tôi hết lần này đến lần khác nhẫn nhịn cô là vì nể mặt mối quan hệ giữa hai gia đình chúng ta. Mong cô tự trọng. Người đàn bà đó đâu rồi? Này, được lắm, đồ hồ ly tinh. Để xem nào cô là loại người gì. Là cô nhận nhầm người rồi. Đừng hòng chạy. Là cô, chính cô đã hủy hoại cuộc đời tôi, cướp mất con tôi. Con tôi đâu rồi? Tôi không quen cô. Vậy cái tát này đã giúp cô nhớ ra mình đã làm gì chưa? Khuôn mặt này của cô dù có hóa thành tro bụi, tôi vẫn nhận ra được. Cô là cái loại gì chứ mà dám đánh tôi, còn dám quyến rũ anh thiếu thần của tôi nữa. Hóa ra người phụ nữ mà Ninh thiếu thần khinh thường lại chính là cô. Vậy cô đoán xem, nếu tôi nói cho anh ấy biết chuyện cô đã làm 6 năm trước, liệu anh ấy có càng chán ghét cô hơn không? Cô đe dọa tôi đã nói rồi. Tôi chỉ muốn biết con tôi đang ở đâu. Chuyện cũ rích từ đời tám oánh nào rồi, mà đến tận hôm nay cô mới vắt mặt tới hỏi. Đừng có giở trò với tôi nữa. Nói cho tôi biết con tôi ở đâu. Cô đã mang nó đi đâu rồi? Năm đó là có người sai khiến tôi xử lý con cô đấy chứ. Sao cô không đi tìm kẻ đã làm cô mang bầu đi? Tìm tôi làm gì? Là ai? Hắn là ai? Dám tranh giành anh thiếu thần với tôi à? Vậy thì tôi sẽ khiến hai người trở thành kẻ thù. Thật không may, chính là người đàn ông vừa giả làm chồng cô lúc nãy đấy. Ninh thiếu thần. Không thể nào. Nếu không tin thì cô cứ đi đối chất với anh ta đi. Cô cứ đến hỏi thẳng anh ta xem 6 năm trước có phải anh ta đã từng đến cái quán bar nơi cô tiếp rượu hay không.
Vậy còn con tôi thì sao? Con tôi đâu rồi? Đứa nghiệt chủng đó đã chết từ 6 năm trước rồi. Đồ tiện nhân. Trả con lại cho tôi. Mất trí à? Tiểu Hy là con của ai? Tất nhiên là con của tôi và anh Thiếu Thần rồi. Nếu nó là con của cô và Ninh Thiếu Thần, tại sao hai người lại chưa kết hôn? Tại sao Ninh Thiếu Thần lại nói Tiểu Hy không có mẹ? Đó không phải việc của cô. Tóm lại, tôi và anh Thiếu Thần sắp sửa kết hôn rồi. Tôi khuyên cô tốt nhất nên biết điều một chút. Đừng làm kẻ thứ ba chen chân vào tình cảm gia đình ba người chúng tôi. Các người đã đánh cắp con của tôi, đã hủy hoại cuộc đời tôi, giờ còn mặt dày bắt tôi không được làm phiền hai người. Chẳng phải cô chỉ muốn tiền thôi sao? Trong thẻ này có 2 triệu. Đây là số tiền mà cả đời cô làm tiếp viên cũng không kiếm nổi. Chúng ta đi tìm mẹ thôi. Được. Đây là danh thiếp của tôi. Cô muốn bao nhiêu tiền tôi cũng có thể cho cô. Tiền không thành vấn đề. Ba ơi, mẹ ở đằng kia kìa. Anh Thiếu Thần. Đừng đụng vào tôi. Ba ơi, mẹ bảo trong lòng mẹ hận ba, chết cũng không tha cho ba đâu. Ba mau đi đuổi theo mẹ đi. Cẩn thận. Không nhìn đường à? Cô bị sao vậy? Cao Văn đã nói gì với em? Tiểu Hy nói em hận anh. Tại sao? Anh còn mặt mũi hỏi tôi những chuyện anh đã làm sao? Trong lòng anh không tự biết sao? Bây giờ nhìn thấy gương mặt này của anh tôi thấy ghê tởm. Rốt cuộc tôi làm sao nào có đột nhiên đối xử với tôi như thế? Ninh Thiếu Thần, tôi thật sự ước rằng giá như tôi chưa từng quen biết anh, chắc chắn là cô hiểu lầm anh và Cao Văn rồi. Đều là người lớn trong nhà ép buộc chúng tôi thôi. Chứ anh và cô ấy chẳng có chuyện gì cả. Sắp kết hôn đến nơi rồi. Đây chính là điều mà anh gọi là chẳng có chuyện gì cả sao? Nhưng anh chưa từng đồng ý với cuộc hôn nhân này mà. Cho dù không có Cao Văn thì những món nợ tình của Ninh Tổng mấy năm nay chắc cũng không ít nhỉ. Nợ tình gì chứ? Từ ngày đầu tiên quen cô, tôi đã nói với cô rồi, bên cạnh tôi không có người phụ nữ nào cả. Không có người phụ nữ nào. Vậy Tiểu Hy từ đâu mà ra? Thằng bé. Thôi được rồi, Ninh Tổng, anh đừng nói nữa. Chúng ta cũng chỉ mới quen nhau 2 ngày, chẳng qua chỉ là người dân nước lã thôi. Thẩm tiểu thư nói đúng lắm, là tôi và Tiểu Hy đã vô tình bước vào cuộc sống của cô. Cô yên tâm, sau này chúng tôi sẽ không làm phiền cô nữa. Thiệu Thần và Tiểu Hy về rồi à? Mau ngồi đi, để dì rót nước cho hai đứa. Dì Cao, dì có phải hơi quá phận rồi không? Đây là nhà họ Ninh của cháu, dì lấy tư cách gì mà rót nước cho cháu? Ổn xược. Sao con lại nói chuyện với dì Cao như thế hả? Bà ấy là mẹ vợ tương lai của con đấy. Đó là quyết định đơn phương của ba thôi, con đâu có đồng ý. Chú Ninh à, cháu và anh Thiệu Thần sắp kết hôn rồi. Vậy mà thái độ của anh ấy với chúng ta vẫn như thế. Thôi được rồi, Văn Văn, đừng hơi tí là dở tính trẻ con ra như vậy. Tin mẹ đi. Chú Ninh, chú ấy chắc chắn sẽ làm chủ cho con. Thiệu Thần, hôn ước giữa con và Văn Văn là do hai nhà chúng ta đã định từ trước. Chừng nào con còn là con trai của Ninh Viễn Thành này thì con phải nghe lời ta. Ông nội, tại sao ông lại bắt ba cưới dì Cao ạ? Con không thích dì ấy, con đã có mẹ rồi. Con chỉ cần mẹ của con thôi. Mẹ nào cơ? Thiếu Thần, con có phụ nữ bên ngoài rồi sao? Ta nói cho con biết, nhà họ Ninh chúng ta chỉ công nhận một mình Văn Văn là con dâu thôi. Ông nội, tại sao ông cứ nhất quyết ép ba phải cưới dì Cao chứ? Ông nội là người xấu, con không chơi với ông nữa. Mẹ ơi, mẹ ơi. Tiểu Hy. Trẻ con không được tự ý bỏ nhà chạy lung tung đâu đấy. Nếu con xảy ra chuyện thì phải làm sao đây? Ngoài mẹ ra chẳng có ai thương Tiểu Hy cả. Vậy còn ba của con thì sao? Sao ba con lại để con một mình chạy ra ngoài như vậy? Ông nội ép ba phải cưới dì Cao. Con ghét ông nội lắm, nên con mới chạy ra ngoài tìm mẹ. Tiểu Hy à, ba có bao giờ kể với con về mẹ ruột của con chưa? Mẹ chính là mẹ của con mà. Tiểu Hy, chúng ta mới quen nhau không lâu, sao con cứ luôn nghĩ cô là mẹ con vậy? Vì cô trông giống hệt mẹ trong mơ của con. Ông trời để Tiểu Hy đến bên cạnh mình, có phải đang ám chỉ rằng mình có thể tìm thấy con mình thông qua thằng bé không? Mình tuyệt đối không tin con mình đã chết rồi. Ninh Tổng, thế nào rồi? Đã tìm thấy chưa?
Tôi cho các người thêm 1 tiếng nữa. Nếu vẫn không tìm thấy, tất cả mọi người đừng làm nữa. Vâng, thưa Ninh tổng. Bà Lô, Cao Văn, Tiểu Hy đang ở chỗ tôi. Tôi hỏi cô lần cuối cùng, Tiểu Hy rốt cuộc có phải con của tôi không? Thẩm Thiên Thiên, sao cô có thể bắt cóc Tiểu Hy chứ? Cho dù cô có ghen tị vì tôi sắp kết hôn với thiếu thần, cô cũng không thể làm hại Tiểu Hy. Cô đang nói gì vậy? Tôi làm hại Tiểu Hy khi nào chứ? Thẩm Thiên Thiên, tôi cho cô 10 phút đưa Tiểu Hy bình an trở về cho tôi. Nếu không, tôi nhất định sẽ bắt cô phải trả giá. Anh thiếu thần, anh đừng lo lắng quá. Người đàn bà đó không dám làm gì thật sự Tiểu Hy đâu. Tiểu Hy, bà ôm chặt quá, con đau đấy. Thẩm Thiên Thiên, tôi không biết bản thân đã đắc tội gì với cô. Nếu cô còn chút lương tri làm người thì đã không ra tay với một đứa trẻ. Daddy, ba đang nói gì vậy? Là Mommy đã cứu con mà. Tiểu Hy, ở đây nguy hiểm lắm, để em đưa thằng bé về xe trước. Daddy, ba hiểu là mẹ rồi, cô còn định làm gì Tiểu Hy nữa? Tôi tuyệt đối sẽ không để người thâm độc như cô lại gần thằng bé nữa. Ninh thiếu thần, anh nên đi tẩy não đi thì hơn. Với kịch trà xanh lộ liễu thế mà anh cũng tin được. Tiểu Hy có người cha như anh. Tôi thật sự thấy lo ngại cho chỉ số thông minh của thằng bé đấy. Tiểu Hy nhận loại người như cô làm mẹ mới là điều khiến tôi lo lắng. Tôi vậy mà đã từng thật sự nghĩ đến việc để cô làm mẹ của Tiểu Hy. Cô đúng là biết diễn kịch thật đấy. Anh, chuyện hôm nay tôi tạm thời không truy cứu cô nữa. Từ nay về sau đừng bao giờ xuất hiện trong cuộc sống của tôi và Tiểu Hy nữa. Tiểu Hy, không có ba bên cạnh, con chịu khổ rồi. Đâu có đâu à, mẹ đối với con tốt lắm. Đói lắm rồi phải không? Cháo này là mẹ tự tay nấu đấy. Không ăn, ăn một miếng thôi. Không ăn. Tiểu Hy, không ăn. Cao Văn, không ăn. Chuyện hôn sự của chúng ta, anh đồng ý rồi. Thật sao? Tiểu Hy, từ nay dì sẽ là mẹ của con. Con không chịu. Tiểu Hy, hôn lễ sắp bắt đầu rồi. Con làm gì ở đây vậy? Ba ơi, ba vốn dĩ không hề yêu dì Cao. Ba có yêu cô ấy hay không không quan trọng. Quan trọng là con cần một người mẹ để chăm sóc. Nhưng con không thích dì Cao. Con muốn cô Thẩm làm mẹ của con. Ba sẽ bảo Cao Văn đối xử tốt với con. Con yên tâm đi. Con mãi là người quan trọng nhất đối với ba. Cái khăn này con lấy ở đâu ra? Lần trước con bị thương, cô Thẩm đã dùng cái này để băng vết thương cho con đó. Là cô ấy, người phụ nữ 6 năm trước. Không ngờ lại là cô ấy. Kính thưa quý vị khách quý, thưa toàn thể bạn bè và người thân, sau đây xin mời chú rể điển trai của chúng ta nhập tiệc. Chú rể bảnh bao của chúng ta hiện đã đứng trước mặt mọi người rồi. Sau đây, xin hãy dành một tràng pháo tay để chào đón cô dâu xinh đẹp tiến vào. Mọi người bình tĩnh nào. Có lẽ cô dâu hơi ngại ngùng một chút. Hãy dành những tràng pháo tay nồng nhiệt hơn nữa để chào đón cô dâu. Này, không lẽ xảy ra chuyện gì rồi sao? Chuyện gì vậy? Mau qua xem thử đi. Cao Văn, tôi đã đợi ngày này suốt 6 năm rồi. Hôm nay chỉ mới là bắt đầu thôi. Sau này tôi sẽ đòi lại từng chút một từ các người. Cô dâu xinh đẹp quá. Hoa, Cao Văn hôm nay đẹp quá đi mất. Sao cô ấy lại không để mắt đến tôi nhỉ? Ninh Thiếu là người đàn ông tôn quý nhất toàn Vân Thành đấy. Họ là trai tài gái sắc, xứng đôi biết bao. Anh tốt nhất là đi ngủ sớm đi cho tỉnh mộng. Đôi tay này hình như không đúng lắm. Dừng lại. Tôi mới là cô dâu của anh thiếu thần. Sao lại có thêm một cô dâu nữa thế này? Không lẽ là đến để cướp hôn sao? Biết đâu lại là nợ đào hoa của Ninh Thiếu đấy. Để xem cô là ai mà dám đến phá đám trong hôn lễ của tôi. Là cô
Cô dám đến phá đám hôn lễ của tôi sao? Bảo vệ, lôi cô ta ra ngoài cho tôi. Xem đứa nào dám. Anh thiếu thần, anh có ý gì? Cô ấy mới là người phụ nữ tôi muốn cưới hôm nay. Anh thiếu thần, anh có biết mình đang nói gì không hả? Hôm nay là hôn lễ của em và anh mà. Người đàn bà này, anh quên những chuyện ả đã làm với Tiểu Hy rồi sao? Ba ơi, con biết ai đang nói dối. Là dì đang lừa ba. Mẹ con không hề bắt cóc con, càng không hề làm hại con. Không được bắt nạt mẹ con. Tôi tuyệt đối không cho phép bất cứ ai đụng đến người phụ nữ của tôi, người phụ nữ của anh. Cô ta là của anh. Vậy tôi là gì chứ? Nếu không phải vì dì lừa dối ba con sẽ không bao giờ cưới dì đâu. Dì là người đàn bà xấu, đồ lừa đảo, đồ ăn cháo đá bát. Tôi nuôi nó 6 năm trời. Vậy mà chẳng bằng người này mới làm mẹ nó được mấy ngày. Thẩm Thiên Thiên, cô đúng là có thủ đoạn thật đấy. Dám cướp đàn ông của tôi ngay trước mặt mọi người. Cô còn biết liêm sĩ là gì không hả? Nói đến chuyện không biết liêm sĩ thì những việc cô làm hình như còn quá đáng hơn nhiều đấy. Thiếu thần, ta không cần biết người đàn bà này là ai. Anh lập tức đuổi cô ta ra ngoài ngay cho ta. Thiếu thần, hôm nay là hôn lễ của con và Văn Văn. Con làm ra nông nổi này, con phải cho hai mẹ con ta một lời giải thích. Nếu không, mối quan hệ bao năm nay giữa hai nhà chúng ta đến đây là chấm dứt. Con gái ta tuyệt đối không thể để nhà họ Ninh các người chà đạp như vậy được. Thưa mọi người, thực ra từ một buổi tối cách đây 6 năm, tôi và cô Thẩm Thiên Thiên đây đã có duyên nợ với nhau. Cô ấy là người tôi đã tìm kiếm suốt 6 năm qua, người phụ nữ mà anh đã yêu suốt 6 năm. Thiệu thần, làm sao anh phát hiện ra? Chiếc khăn này và chiếc khăn của em 6 năm trước giống hệt nhau. Anh Thiệu thần, nếu người phụ nữ mà hôm nay anh định cưới trước đây từng ngủ với vô số đàn ông thì sao? Nếu người phụ nữ mà hôm nay anh định cưới trước đây từng ngủ với vô số đàn ông thì sao? Cao Văn, cô đừng có vu khống. Tôi vu khống ư? 6 năm trước, khi cô còn làm tiếp viên trong quán bar, một đêm cô đã tiếp bao nhiêu người? Là còn nhiều hơn tất cả những người ở đây đấy. Tôi làm vậy là để lo tiền viện phí cho gia đình. Hơn nữa tôi hoàn toàn không. Đừng nói nữa. Tôi không cho phép bất cứ ai sỉ nhục người phụ nữ của tôi, sỉ nhục người phụ nữ của anh. Anh thiếu thần, anh sẽ không tin thật là cô ta chỉ có mình anh thôi đấy chứ. Thật, đã làm tiếp viên rượu rồi thì làm sao chỉ ngủ với một người đàn ông được. Thật không biết xấu hổ. Tôi nghe nói mấy đứa tiếp viên vì tiền cái gì cũng dám làm, lăng nhăng lắm đấy. Ông Ninh à, thiếu thần chắc chắn là đã bị người đàn bà đó mê hoặc rồi. Nếu nó chịu đuổi người đàn bà đó đi, chuyện hôm nay tôi sẽ coi như chưa từng xảy ra. Thiếu thần, mẹ vợ đã không truy cứu nữa rồi. Con mau đuổi người đàn bà này đi cho ta. Nếu không, ta sẽ không nhận đứa con trai là con nữa. Đừng đi. Anh thiếu thần, lý do anh cưới người đàn bà này chẳng phải là vì đêm đó của 6 năm trước sao? Vậy thì để tôi nói cho anh biết sự thật. Thật ra, người đến phòng anh 6 năm trước không phải cô ấy, mà là tôi. Không thể nào. Chiếc khăn này chỉ là một chiếc khăn thôi mà, nó làm bằng chứng gì được chứ? Kiểu dáng này đầy rẫy ra đấy. Nhà tôi cũng có một cái, người khác cũng có thể có mà. Sao anh có thể đảm bảo chiếc khăn này 6 năm trước chắc chắn là của cô ta? Thiệu thần, anh đừng nghe cô ta nói bậy. Đêm đó ở khách sạn chính là em với anh. Xin lỗi em, anh. Bây giờ anh đã không biết nên tin ai nữa rồi. Ba ơi, ba ơi, con biết ai đang nói dối rồi. Thằng nhóc này lại giở trò cũ. Không được, không thể để nó nghe thấy tiếng lòng của mình. Thiếu gia nhà họ Ninh này đang làm gì vậy? Tiểu thiếu gia nhà họ Ninh có khả năng đọc tâm sao? Chỉ cần nó uống sữa là biết được rốt cuộc Giai đang nói dối rồi sao? Lại có chuyện lạ lùng thế này sao? Phải rồi, Tiểu Hy, cháu nhất định phải giúp cô. Ta là bà Ninh, ta là mẹ của Tiểu Hy. Dì Cao Văn, cháu sẵn lòng tin dì. Tiểu Hy, xem ra thằng nhóc này cũng chẳng lợi hại đến thế. Chỉ cần lừa được nó thì tự nhiên sẽ lừa được anh thiếu thần thôi. Thẩm Thiên Thiên, cho dù cô có ngủ với anh thiếu thần thì cuối cùng anh ấy chẳng phải vẫn là của tôi sao? Khoan đã, cháu còn chưa nói xong mà. Dì Cao Văn, dù cháu rất muốn tin dì, nhưng cháu biết dì đang nói dối. Vì tối hôm đó, dì hoàn toàn không hề đến quán bar mà ba cháu đã ở. Nếu dì từng đến đó thì dì hãy nói xem quán đó tên là gì đi. Dì biết mà. Tên quán đó là Vô Thanh. Không đúng, tôi nhớ ra rồi, là quán bar Ngô Đồng.
Dạ đúng rồi, là Đông Hồ. Tôi nhớ nhầm, là Đông Hồ đó. Anh thiếu thần, là Đông Hồ, đừng đụng vào tôi. Ba, con đã quyết định rồi. Từ hôm nay trở đi, Thẩm Thiên Thiên chính là người vợ duy nhất của Ninh thiếu thần con. Hôm nay ăn dưa thế là đủ rồi. Mẹ phải bảo vệ con đấy. Loại người như Ninh thiếu thần đúng là cái loại khốn đứng núi này trong núi nọ. Nó không xứng đáng làm con rể của mẹ. Nếu con còn u mê cố chấp với nó thì tự mà lo liệu lấy. Mẹ cũng mặc kệ con. Mẹ. Anh muốn làm gì? Là chính em đã tự chạy đến đám cưới của anh để làm cô dâu mà. Đêm nay là đêm động phòng hoa chúc của chúng ta. Em nói xem anh muốn làm gì? Sao thế? Anh chỉ đột nhiên muốn cảm ơn Tiểu Hy thôi. Nếu không phải vì phát hiện ra chiếc khăn của em trong túi áo thằng bé, có lẽ anh sẽ bỏ lỡ em mất. Em thực sự muốn vậy sao? Chẳng phải vừa rồi chính anh là người chủ động sao? Sao giờ lại trốn tránh rồi? Có phải anh sợ rồi, hay là anh không làm được? Lát nữa anh sẽ cho em biết rốt cuộc anh có làm được hay không. Năm đó là có người sai khiến tôi xử lý con của cô không đi tìm, kể đã làm cô mang thai, cô tìm tôi làm gì? Đợi đã, em có chuyện muốn hỏi anh. 6 năm trước, Tiểu Hy. Tiểu Hy, sao con lại đến đây? Con nghe các bạn ở trường mẫu giáo nói ba mẹ của các bạn ấy đều hôn nhau. Con xem thử ba mẹ có hôn nhau không? Đi tìm ông nội chơi đi con. Tối nay con muốn ngủ cùng ba mẹ. Được thôi, mẹ cũng muốn ngủ cùng Tiểu Hy. Con còn muốn chơi trò chơi nữa. Yên tâm đi, có anh ở đây rồi. Ba, mời ba uống trà. Ba. Không đời nào. Muốn ta thừa nhận đứa con dâu này ư? Trừ khi ta chết. Ngoài ra, vài ngày nữa Cao Văn sẽ dọn đến đây để chăm sóc Tiểu Hy. Ba, con và Thiên Thiên đã kết hôn rồi. Ba để cô ấy dọn đến đây thì ra thể thống gì nữa. Nhà họ Ninh chưa đến lượt cô làm chủ đâu. Tiểu Hy không có mẹ. Từ nhỏ đã là Cao Văn chăm sóc thằng bé. Anh hãy suy nghĩ cho kỹ đi. Xin lỗi nhé, đường hơi tắc một chút. Bà Lô, cô Cao à, đã theo dõi được mục tiêu rồi. Tìm thời cơ thích hợp để ra tay. Uống viên thuốc này vào, đảm bảo sẽ khiến cô sung sướng đến quên cả trời đất. Này cô ơi, cho hỏi nhà vệ sinh ở đâu vậy? Cứ đi thẳng về phía đó, đến cuối đường là tới. Cảm ơn nhé. Xin lỗi nhé, tôi đi vệ sinh một chút.
chăm sóc cô ta cho tốt vào, chụp nhiều ảnh vào đấy. Tôi muốn cô ta phải thân bại danh liệt. Vâng, cô Cao. Đi chậm thôi nhé. Thiên Thiên. Anh làm gì đấy? Còn anh là ai? Tôi khuyên anh bớt lo chuyện bao đồng đi. Cút. Thiên Thiên, em không sao chứ? Thiên Thiên, là anh Vũ Kiệt đây. Tỉnh táo lại đi. Cứu tôi với. Tôi khó chịu quá. Thiên Thiên, em đã mất tích bao nhiêu năm nay, anh vẫn luôn tìm kiếm em còn nhớ anh không? Thiếu thần, thiếu thần. Cái gì? Để con vịt đến miệng rồi mà còn bay mất, đồ vô dụng. Thẩm Thiên Thiên, nếu đã không thể khiến cô thân bại danh liệt, vậy thì tôi sẽ khiến anh thiếu thần phải vứt bỏ cô. Anh là ai? Tôi là chồng cô ấy. Anh đã làm gì cô ấy? Anh bình tĩnh đi. Tôi là Sở Vũ Kiệt, bạn học của cô ấy. Giữa tôi và cô ấy không có chuyện gì cả. Tôi sẽ không làm hại cô ấy đâu. Anh nghĩ tôi sẽ tin sao? Nếu anh còn nhìn cô ấy nữa, tôi sẽ khiến anh phải chết rất thảm đấy. Cút ngay. Tôi và Thiên Thiên là người quen cũ. Tôi thích cô ấy, nhưng tôi tôn trọng ý nguyện của cô ấy. Tôi hy vọng anh đừng để cô ấy phải hối hận. Dám nói thích vợ tôi ngay trước mặt tôi. Anh coi tôi là gì hả? Thiên Thiên, nhìn cho rõ đi. Tôi là Ninh Thiếu Thần, không phải Sở Vũ Kiệt. Tỉnh táo lại đi. Tôi không muốn lợi dụng lúc cô không tỉnh táo. Thẩm Thiên Thiên, em có biết mình đang làm gì không? Nóng. Nóng quá. Quả nhiên là không tỉnh táo rồi. Tỉnh chưa? Tỉnh chưa hả? Bây giờ đã tỉnh chưa? Lạnh quá. Bình tĩnh lại chưa? Giờ đã tỉnh táo chưa? Tôi tỉnh rồi. Được chưa? Đi điều tra xem là ai đã bỏ thuốc Thẩm Thiên Thiên. Cảm ơn. Lại đây. Ba cái gì mà ắt? Vừa nãy tôi không tỉnh táo. Còn bây giờ? Bây giờ thì sao? Bây giờ em đồng ý chứ? Em đồng ý mà.
Xoay người lại đi. Sao anh ấy lại dịu dàng thế nhỉ? Đây có đúng là anh ấy không vậy? Rung động rồi à? Tự luyến. Anh nói cho em biết này, em phải hiểu rõ thân phận hiện tại của mình. Những chuyện như hôm nay sẽ không chỉ xảy ra một lần đâu. Em biết mà. Biết cái gì? Nếu không có ai bên cạnh làm chỗ dựa, em sẽ bị bọn họ ăn tươi nuốt sống đấy. Nhưng em là vợ anh mà, họ đâu dám bắt nạt em chứ. Trừ khi là Cao Văn. Ý em là người hôm nay là do Cao Văn sai đến. Anh không tin à? Tin chứ. Xem ra cô ta ghen tị vì em đã cướp mất anh. Yêu một người không phải là lý do để cô ta làm chuyện xấu. Yêu một người đương nhiên là phải mong đối phương được tốt chứ. Đó chính là lý do em thích Sở Vũ Kiệt sao? Em với anh ấy chỉ là bạn bè. Hơn nữa bọn em quen nhau nhiều năm rồi. Anh đừng có nghĩ ai cũng. Anh có thể giống như với Cao Văn được không? Anh cũng chỉ coi Cao Văn như em gái thôi mà. Suýt chút nữa là kết hôn rồi đấy, mà còn gọi là em gái à? Vậy nên quan hệ của chúng ta hiện giờ là gì? Vợ chồng hờ, đôi bên cùng có lợi. Vậy anh cưới em là vì đêm đó 6 năm trước sao? Đêm đó 6 năm trước đúng là rất quan trọng với anh. Nhưng anh cưới em cũng không hoàn toàn là vì chuyện đó. Vậy tại sao anh lại cưới em? Để Tiểu Hy có một người mẹ thôi mà. Được. Vậy chúc chúng ta hợp tác vui vẻ. Cô Cao, cô là người cao quý, cành vàng lá ngọc trong bếp này khói dầu nặng nề. Sao có thể để cô nấu nướng được chứ? Lỡ chẳng may bị thương hay bị bỏng thì phải làm sao? Có cao quý đến đâu thì cũng là con người thôi. Đã được chú Ninh cho phép ở lại nhà họ Ninh. Để cảm ơn chú ấy, tôi chắc chắn phải chăm sóc Thiếu Thần và Tiểu Hy. Thiếu gia và Tiểu Hy chắc chắn sẽ hiểu được tấm lòng của cô. Nhưng chỉ cần người đàn bà đó còn ở đây thì trong mắt Thiệu Thần và Tiểu Hy sẽ không bao giờ có tôi. Dì Lưu, tôi đối với Thiệu Thần và Tiểu Hy là thật lòng. Dì có thể giúp tôi không? Cô à, người phụ nữ đó tôi cũng chẳng ưa gì. Chỉ có cô Cao đây mới xứng đôi với thiếu gia nhà chúng tôi. Chuyện gì mà dì Lưu có thể làm được thì dì nhất định sẽ giúp cô. Cảm ơn dì Lưu. Sao vậy con? Ba ơi, sao Cao Văn vẫn còn ở nhà chúng ta? Còn chẳng phải do ông nội con bảo cô ấy dọn vào sao? Về còn mẹ thì sao? Hơn nữa hai người còn chẳng sống cùng nhau. Ba mẹ mới cưới nhau thôi. Vẫn chưa quen lắm. Hai đứa lớn cả rồi mà vẫn còn ngại ngùng à? Đợi con đi gọi mẹ qua đây. Tiểu Hy, chẳng phải con nói con bị ốm sao? Trẻ con không được nói dối đâu nhé. Mẹ ơi, nếu mẹ không đến nữa thì nhà chúng ta sẽ đến lượt dì Cao trổ tài rồi. Đi theo con. Thì Cao Văn thì là tiểu thư lá ngọc cành vàng, sao lại vào bếp làm gì? Để bộ đồ hiệu trên người chị bám đầy mùi dầu mỡ, phí phạm quá đi mất. Thì là một bộ quần áo thôi mà, có gì mà quan trọng chứ? Quan trọng là có thể nấu những món ngon cho Tiểu Hy và anh Thiếu Thần. Làm vợ, làm mẹ, chẳng phải nên như vậy sao? Cô thì biết cái gì chứ? Cô Cao này, nếu tôi nhớ không lầm thì người gả cho anh Thiếu Thần là tôi, chứ không phải cô đâu nhỉ? Vị trí bà Ninh ai ngồi thì quan trọng sao? Ai có thể chăm sóc tốt cho Tiểu Hy và anh Thiếu Thần mới là điều quan trọng nhất. Xem ra cô rất tự tin vào tài nấu nướng của mình nhỉ? Vậy thì so tài đi, xem Tiểu Hy thích đồ ăn của cô hay của tôi. So thì so.
Để tôi xem nào. Thế là bị đứt tay thôi mà. Xem ra mình đúng là không hợp nấu nướng rồi. Anh Thiếu Thần ơi, em bị bỏng rồi. Xào nấu thì phải thế thôi. Làm nhanh lên đi, Tiểu Hy còn đang đợi ăn đấy. Chúng ta đi thôi. Daddy đối xử với mẹ tốt thật đấy. Mommy, mẹ không được để người khác cướp mất đâu đấy. Tiểu Hy à, con phải biết là có những người chưa chắc đã biết nhìn hàng đâu. Anh đang nói ai đấy? Cơm chín rồi. Tiểu Hy, con mau nếm thử đi. Tiểu Hy, mau nếm thử đi nào. Đừng phụ lòng tốt của dì Cao. Dở chết đi được. Tiểu Hy nói không ngon tức là không ngon. Trẻ con thì biết nói dối sao? Cô Cao, dù sao cô cũng là tiểu thư đài cát. Bình thường chắc cũng chẳng mấy khi vào bếp. Nấu ăn dở cũng là chuyện bình thường thôi. Anh Thiếu Thần, cô ta và Tiểu Hy cố tình đấy. Là cô muốn ở lại chăm sóc Tiểu Hy mà. Nếu không muốn thì cô cũng có thể đi. Chỉ cần có thể chăm sóc Tiểu Hy thì tôi thế nào cũng được. Thiệu Thần, Tiểu Hy ghét cô ta. Hơn nữa, để cô Cao làm bảo mẫu trong nhà chúng ta cũng là uất ức cho cô ấy rồi. Không uất ức đâu. Chỉ cần có thể ở bên cạnh Thiệu Thần và Tiểu Hy thì thế nào cũng được. Tôi không thấy uất ức chút nào. Tiểu Hy từ nhỏ đã thiếu thốn tình thương của mẹ. Tiểu Hy bây giờ đã có tôi rồi, không cần cô phải bù đắp đâu. Tình mẫu tử mà nó thiếu hụt. Ba bảo dì ấy đi đi. Anh Thiếu Thần, đừng đuổi em đi. Là tôi bảo Cao Văn ở lại, để xem đứa nào dám đuổi cô ấy đi. Cô ta không đi thì tôi đi. Tôi đi. Mẹ ơi đừng đi. Mẹ, người nên đi là dì ta, chứ không phải mẹ. Ba, trong nhà đã có vú Lưu rồi, không cần thêm một người giúp việc nữa đâu. Thằng nhóc thối này dám bắt tôi làm người hầu sao? Đúng là đáng ghét y hệt con tiện nhân Thẩm Thiên Thiên kia. Cô Cao, dù sao cô cũng là tiểu thư đài cát. Để cô ở lại nhà chúng tôi làm người hầu thì thật là quá thiệt thòi cho cô rồi. Cũng có chút không phù hợp nhỉ. Hay là để cô ấy làm bà Ninh đi. Thật sao, anh Thiếu Thần? Ninh Thiếu Thần, anh có ý gì hả? Muốn hưởng phúc tề nhân sao? Tôi mới là người vợ được anh cưới hỏi đàng hoàng. Nhưng vị trí này vốn dĩ là của cô ấy, là do cô dùng thủ đoạn cướp lấy. Được, được lắm, tôi đi. Mẹ đừng đi mà. Đừng đi. Xong đời rồi. Chỉ định trêu cho cô ấy ghen thôi mà. Giờ có vẻ như quá đà rồi. Mẹ ơi! Mẹ ơi! Chẳng lẽ mẹ định nhường con và ba cho người đàn bà độc ác đó sao? Nếu mẹ đi rồi, người đàn bà đó chắc chắn sẽ bắt nạt con. Mẹ nỡ lòng để Tiểu Hy bị đánh sao? Con nói đúng, không thể để cô ta đạt được mục đích. Anh ra ngoài một chút đi, tôi có chuyện muốn nói với anh. Anh Thiếu Thần. Thằng nhóc thối, lại phá hỏng chuyện tốt của tao. Biết thế này thì ngay từ đầu tao đã xử lý mày rồi. Anh quên thỏa thuận của chúng ta rồi sao? Không có. Vậy giờ anh định nuốt lời, muốn cưới Cao Văn à? Cũng không có. Giờ ý anh là sao? Em từng nói Tiểu Hy cần một người mẹ, nhưng anh chẳng thấy được chút thành ý nào của em cả. Thành ý giống như những gì em muốn làm với Sở Vũ Kiệt vậy. Đó chỉ là tai nạn thôi. Sao anh cứ nhai đi nhai lại thế nhỉ? Tôi cứ thích nhai đi nhai lại đấy. Tôi chỉ là không ưa nổi việc em thân thiết với Sở Vũ Kiệt hơn cả tôi. Vậy anh muốn thế nào?
anh phải sống chung với em. Em không muốn à? Cao Văn thì muốn lắm đấy. Sao nào? Em muốn tác thành cho cô ta à? Làm sao đây? Có nên đồng ý không? Lỡ bị thiệt thì sao? Thôi bỏ đi. Vẫn nên để Cao Văn ở lại thì hơn. Để em tập làm quen dần. Em đi tìm Tiểu Hy đây. Tập làm quen dần. Dì Lưu. Dạ, thiếu gia, dì đi dọn dẹp đồ đạc trong phòng phu nhân đi. Chuyển hết sang phòng tôi. Vâng, thiếu gia. Anh Thiếu Thần. Vậy còn em thì sao? Cô về đi. Sau này Tiểu Hy đã có tôi chăm sóc rồi. Anh Thiếu Thần, em thật lòng yêu anh. Người phụ nữ 6 năm trước là em, không phải cô ta. Cô Cao này, tôi và Thiếu Thần cũng là thật lòng yêu nhau. Tôi khuyên cô tốt nhất nên mau về đi. Hãy giữ lại chút thể diện cho mình. Dì Lưu, tiễn khách. Vâng. Cô Cao. Đúng là đồ hồ ly tinh. Cô ta chỉ nhắm vào tiền của anh Thiếu Thần mà thôi. Sau này nhờ gì? Chăm sóc Tiểu Hy giúp tôi. Cô Cao, tôi sẽ chăm sóc tiểu thiếu gia thật tốt. Cô Cao, cô làm gì vậy? Không được đâu. Dì Lưu, đừng làm vậy. Tôi hy vọng dì có thể giúp tôi một việc. Tập làm quen dần đi. Sao cô lại ở đây? Chuyện tối qua anh không nhớ sao? Tối qua tôi đã say khướt, không thể nào đụng vào cô được. Anh Thiệu Thần, anh phải chịu trách nhiệm đấy. Đừng có giở trò đó với tôi. Cảm ơn anh hôm nay đã đưa em đến công ty. Anh về đi thôi. Thiên Thiên, đây là chồng em ạ. Đồng nghiệp của em hả? Chào anh, chào anh. Vậy, sau này anh nhớ phải đối xử tốt với Thiên Thiên nhà chúng tôi đấy nhé. Cô cứ yên tâm. Thiên Thiên, vậy tôi lên trước đây. Hai người cứ nói chuyện tiếp đi. Chào nhé. Vậy em mau lên đi. Anh về đây. Khoan đã. Sao hôm nay anh lại đột nhiên đưa em đến công ty vậy? Anh đưa em đi làm chẳng phải rất bình thường sao? Có phải anh đang giấu em chuyện gì không? Làm gì có, sao lại thế được? Thôi, mau vào làm việc đi, anh đi đây. Dì Lưu. Bà Lô, dì Lưu ạ. Sao ạ? Có chuyện gì vậy? Tiểu Hy bị tai nạn xe rồi. Đừng quá lo lắng. Tiểu Hy sẽ không sao đâu, đều tại em. Là do em đã không chăm sóc tốt cho Tiểu Hy, không phải lỗi của em. Đừng tự trách mình nữa. Anh Thiếu Thần, chính là cô ta đã hại Tiểu Hy. Anh Thiếu Thần, Tiểu Hy chưa từng gặp chuyện gì cả. Kể từ khi người đàn bà này xuất hiện trong nhà, Tiểu Hy đã gặp chuyện rồi. Đừng đùa nữa. Là trên đường dì Lưu đưa Tiểu Hy đến trường đã gặp tai nạn xe cộ. Người đàn bà này chẳng phải nói là sẽ chăm sóc Tiểu Hy sao? Tại sao cô ta không đích thân đưa Tiểu Hy đi học chứ? Cô ta vốn dĩ chẳng để tâm đến Tiểu Hy. Hoặc là cô ta cố tình muốn hại Tiểu Hy. Dì Lưu chăm sóc Tiểu Hy bao nhiêu năm nay chưa từng xảy ra chuyện gì. Chẳng lẽ cô ấy lại vu oan cho dì ấy sao? Người đàn bà đó luôn muốn trả thù em. Đừng để cô ta lừa. Đồ hồ ly tinh. Tôi đã nói rồi, không ai có thể đụng vào người phụ nữ của tôi. Cô nói cô ta muốn trả thù em. Vậy tôi muốn hỏi cô, tại sao cô lại trả thù? Tiểu Hy, con phải mau tỉnh lại đi. Tuy con không phải do ta sinh ra, nhưng trong lòng ta con sớm đã là con của ta rồi. Ai người buông nhau ra cho tôi? Tại sao? Tại sao chứ? 6 năm trước, 6 năm sau, trong mắt anh chỉ có cô ta, không hề có em.
Cô mất trí thật rồi. Đúng, tôi mất trí rồi đấy. Tôi đã mất trí hoàn toàn rồi. Kể từ ngày tôi yêu anh, tôi đã mất trí rồi. Đánh mất cả bản thân mình. Người đàn bà đó, ngay từ đầu cô ta đã cố tình tiếp cận anh. Cô ta chỉ là một nhân viên tiếp rượu thấp hèn. Xét về gia thế, xét về nhan sắc, cô ta có điểm nào sánh bằng tôi chứ? Tôi còn không bằng cả một đứa tiếp rượu sao? Tiểu Hy hiện tại vẫn đang hôn mê bất tỉnh. Cô vẫn còn tâm trí để nói với tôi những chuyện này sao? Chẳng lẽ cô không hề quan tâm đến Tiểu Hy chút nào sao? Tiểu Hy là con của em, sao em có thể không quan tâm đến thằng bé được chứ? Bác sĩ, Tiểu Hy thế nào rồi? Anh có quan hệ gì với bệnh nhân? Tôi là ba của cháu. Người thân trực hệ không được phép truyền máu, nhưng tôi và cháu không có quan hệ huyết thống. Yên tâm đi, ngân hàng máu của bệnh viện chúng tôi có đủ dự trữ, không cần phải lo lắng. Anh qua đây ký giúp tôi giấy cam kết phẫu thuật và nhập viện nhé. Anh có thể giải thích cho tôi được không? Về mối quan hệ giữa anh và Tiểu Hy. Thực ra, Tiểu Hy là đứa trẻ anh nhặt được. Khi nào? Một đêm mưa 6 năm trước, ở gần bệnh viện. Khi anh nhìn thấy thằng bé, nó bị người ta bỏ rơi bên vệ đường. Có phải là ngày 8 tháng 7, 6 năm trước không? Một đêm mưa tầm tã. Sao em biết? Tiểu Hy, thằng bé là con của em và anh. 6 năm rồi. Em đã tìm thằng bé suốt 6 năm trời. Em nói cái gì? Sao Tiểu Hy có thể là con của anh và em được? 6 năm trước, em đã sinh con ở bệnh viện. Nhưng Cao Văn nói đó là đứa trẻ mà anh không cần. Nghĩa là Tiểu Hy mà anh nhặt được 6 năm trước chính là con trai ruột của chúng ta. Ninh tổng, may mà đứa bé không bị dầm mưa. Nếu cứ để thằng bé dầm mưa như vậy, sớm muộn gì nó cũng chết mất. Trên đời này sao lại có loại ba mẹ lòng lan dạ sói đến thế chứ? Nhìn là biết vừa mới sinh ra đã bị vứt bỏ rồi. Từ hôm nay trở đi, con chính là con của Ninh thiếu thần ta. Về nhà thôi. Tốt quá rồi. Tiểu Hy, con không sao chứ? Cô không có tư cách chạm vào thằng bé. Cô chính là kẻ đầu sỏ gây ra chuyện này. Anh thiếu thần, ca phẫu thuật rất thành công. Tiếp theo chỉ cần tĩnh dưỡng là được rồi. Cảm ơn bác sĩ. Anh đang nói cái gì vậy? Tôi đã biết hết rồi. 6 năm trước, chính cô đã cướp mất đứa con của tôi và Thiên Thiên. Đứa bé đó chính là Tiểu Hy. Không phải nó. Không phải đâu anh thiếu thần. Người đàn bà này, cô ta đang nói nhảm đấy. Người đàn bà này hận em. Cô ta bị chuyện để lừa anh thôi. Tôi bị chuyện ư? Vậy thì chi bằng đến đây là một cuộc xét nghiệm ADN đi, để xem Tiểu Hy rốt cuộc là con của cô, ai là con của tôi. Cũng để thiếu thần biết được người ở quán bar đêm đó rốt cuộc là cô hay là tôi. Sao? Cô sợ rồi à? Nếu cô thực sự không làm gì khuất tất thì hãy cùng chúng tôi đi làm xét nghiệm đi. Được. Tôi làm. Tiểu Hy, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Tiểu Hy, ba mẹ đều ở đây bên cạnh con sẽ sớm khỏe lại thôi. Ba ơi, mẹ ơi, Tiểu Hy nhớ ba mẹ lắm. Tiểu Hy, ba mẹ cũng rất nhớ con. Đợi con khỏe lại, gia đình ba người chúng ta sẽ được đoàn tụ. Được. Vậy nhờ bác sĩ cả ạ.
Bác sĩ, kết quả thế nào rồi? Tiểu Hy không phải con của Thẩm Thiên Thiên đúng không? Kết quả cho thấy Ninh Tiểu Hy xác nhận là con ruột của ông Ninh và cô Thẩm. Còn với bà Cao thì không có quan hệ huyết thống. Không thể nào, báo cáo giám định của ông có vấn đề, tôi muốn làm lại. Bà Cao, xin hãy bình tĩnh, chúng tôi là cơ quan có thẩm quyền, sẽ không bao giờ làm giả kết quả giám định đâu. Tôi không tin. Tiểu Hy tuyệt đối không thể nào là con của hai người, không thể nào, đây nhất định là giả. Cao Văn, đủ rồi. Cao Văn, đủ rồi, trên báo cáo giám định viết rõ ràng rành mạch. Đến nước này cô còn muốn chối cãi. Thật đúng là hết thuốc chữa. Không phải đâu anh Thiếu Thần. Chuyện không phải như vậy, anh nghe em giải thích cô còn diễn nữa à? Tất cả là tại cô, khiến tôi và Thiên Thiên, Tiểu Hy phải xa cách suốt 6 năm trời. Không thể nào. Không thể nào. Cô chia rẽ tôi và Thiên Thiên, lại còn suýt hại chết Tiểu Hy. Những tội ác cô gây ra đủ để cô xuống địa ngục rồi. Từ nay về sau, tôi không muốn nhìn thấy cô nữa. Cô hãy tự lo liệu lấy mình đi. Anh Thiếu Thần. Anh Thiếu Thần. Không ngờ Tiểu Hy thực sự là con của em vui quá. Thật không ngờ trong lúc tìm thấy em còn có thể tìm thấy Tiểu Hy. Thằng bé chính là con trai ruột của em. Hèn gì lần đầu gặp em, anh đã thấy rất có duyên. Thiếu Thần, bây giờ em chỉ muốn nhanh chóng về nhà, đưa Tiểu Hy về nhà của chúng ta. Được. Mọi chuyện cuối cùng cũng giải quyết xong rồi. Gia đình ba người chúng ta cuối cùng cũng có thể sống một cuộc sống hạnh phúc rồi. Cuối cùng cũng có thể rời khỏi đây rồi. Mau đưa Tiểu Hy đi đi. Thiếu Thần. Daddy, đi mau. Thiếu Thần, anh không được chết. Gia đình chúng ta mới vừa đoàn tụ mà. Em không thể sống thiếu anh được. Đồ sao chỗ nhà cô? Tất cả là tại cô. Nếu không phải tại cô thì Thiếu Thần nhà tôi đã không gặp chuyện. Mẹ ơi, sao mẹ không tránh đi? Đúng là đồ tai họa. Cô vừa xuất hiện là gia đình tôi đã không được yên ổn, lại còn không biết giữ mình. Tôi đã bảo Thiếu Thần tránh xa cô ra, vậy mà nó cứ không nghe. Giờ thì xảy ra chuyện thật rồi. Tiểu Hy à, mau lại đây với ông nội đi con, tránh xa cái loại tai họa đó ra. Ai là người nhà của bệnh nhân à? Là tôi đây. Bệnh nhân mang nhóm máu B, hiện tại đang mất máu quá nhiều. Bệnh viện chúng tôi không đủ nguồn máu dự trữ. Ai có thể hiến máu không? Bác sĩ, tôi nhóm máu B đây, lấy máu của tôi được không? Được, đi theo tôi sẽ sắp xếp cho cô. Thiên Thiên. Ông nội, mẹ thật lòng với ba mà. Ông đừng ngăn cản nữa, để họ đến với nhau, có được không ạ? Chú ơi, đều là lỗi tại cháu. Cháu đã không chăm sóc tốt cho anh Thiệu Thần, để anh Thiệu Thần lại nợ người đàn bà này một ân tình. Đến lúc đó cô ta lại lấy cớ đó để bám lấy anh ấy không buông. Nếu không phải tại cô ta thì anh Thiệu Thần đã không gặp chuyện. Đừng hòng lấy công chuộc tội. Ta sẽ không để người đàn bà này ở bên cạnh anh Thiệu Thần đâu. Đến lúc đó cô ta lại dùng chuyện này để dây dưa không dứt. Nếu không phải tại cô ta, Thiếu Thần đã không gặp chuyện. Đừng hòng lấy công chuộc tội. Ta sẽ không để người đàn bà này ở bên cạnh Thiếu Thần đâu. Thiếu Thần, em không ngờ rằng anh lại vì cứu em mà hy sinh bản thân mình. Em sẽ luôn ở bên cạnh anh cho đến khi anh tỉnh lại. Gia đình mình sẽ đoàn tụ thật hạnh phúc, không bao giờ xa cách nữa. Thiên Thiên đâu? Thiên Thiên đâu?
Vừa tỉnh dậy con đã nghĩ đến việc tìm người đàn bà đó rồi. Người đàn bà đó đã cho con uống bát canh mê hồn gì mà khiến con cứ nhớ nhung cô ta như vậy. Ba ơi, ba đừng lo lắng. Mẹ chỉ là vì giúp ba hiến máu hơi nhiều thôi. Giờ vẫn đang nghỉ ngơi à? Mẹ đang ở phòng bệnh nào? Anh thiếu thần, bản thân anh còn đang bị thương đấy. Anh mau nằm xuống đi. Cô ta mất chút máu không sao đâu. Anh xem, Văn Văn đối xử với anh tốt biết bao, còn không mau nằm xuống đi. Nếu con còn nghĩ đến chuyện đi tìm người đàn bà đó, ta sẽ cho cô ta biến mất ngay bây giờ. Ba, cô ấy đã cứu mạng con. Sao ba có thể lấy oán báo ân như vậy chứ? Nếu không phải tại nó, sao con lại gặp chuyện chứ? Nếu chú ấy biết là mình sai người đi xử lý Thẩm Thiên Thiên, chú ấy chắc chắn sẽ không giúp mình nữa. Không được, phải nhanh chóng xử lý chuyện này cho sạch sẽ mới được. Daddy nghỉ ngơi cho khỏe đi. Nếu không Mommy sẽ lo lắng đấy. Tiểu Hy, mẹ bây giờ sao rồi? Vừa nãy mẹ sợ đến phát khóc. Nghe bác sĩ nói ba thiếu máu, mẹ liền lập tức hiến máu cho ba. Nghe nói mẹ phải nằm 1 ngày mới tỉnh lại đấy. Không được, bây giờ ba phải đi tìm mẹ con. Thôi đi. Bên cạnh người phụ nữ đó không thiếu người chăm sóc. Không đến lượt anh phải đi. Gia đang chăm sóc cô ấy. Một người đàn ông rất đẹp trai. Họ thân thiết lắm đấy. Anh đừng đi nữa, nghỉ ngơi đi. Không được, tôi phải đi tìm cô ấy ngay bây giờ. Thôi đi. Bên cạnh người phụ nữ đó không thiếu người chăm sóc đâu. Không đến lượt một bệnh nhân như anh phải đi. Gia đang chăm sóc cô ấy. Một người đàn ông rất bảnh bao. Họ thân thiết lắm đấy. Anh đừng đi nữa, nghỉ ngơi đi. Thiếu thần, thiếu thần. Thiên Thiên, em tỉnh rồi à? Sao em ngốc thế không biết cơ thể đang yếu như vậy mà còn đi hiến máu cho người khác? Thiếu thần là chồng tôi hiến máu cho anh ấy là chuyện đương nhiên. Bạn học cũ à, đừng có phát cẩu lương cho tôi nữa. Tôi không muốn ăn đâu, nhất là cẩu lương từ cô gái mà tôi thích. Anh thích tôi sao? Đừng đùa nữa. Tôi không đùa đâu. Tôi đã thích cậu từ hồi đại học rồi. Sau đó cậu lại mất tích suốt 6 năm. Anh đã tìm em suốt 6 năm trời. Thiên Thiên, vừa rồi nghe thấy ba của Ninh thiếu thần sỉ nhục em, lòng anh đau xót vô cùng. Nếu em đồng ý, liệu có thể cho anh một cơ hội không? Vũ Kiệt, anh đang nói gì vậy? Em đã kết hôn và có con rồi. Anh không bận tâm. Anh có thể đợi em ly hôn. Anh có thể coi con của em như con ruột của chính mình. Anh sợ. Ninh thiếu thần, một khi đã chọn cô ấy, tuyệt đối sẽ không ly hôn với cô ấy. Những lời anh vừa nói tôi đều nghe thấy cả rồi. Nếu tôi đoán không lầm, anh đang quyến rũ vợ tôi sao? Chú sợ. Ngay cả một đứa trẻ 6 tuổi như cháu còn biết. Thứ không phải của mình thì không được cưỡng cầu. Chẳng lẽ chú sợ đây lại không hiểu chuyện bằng một đứa trẻ như cháu sao? Chúng ta đi thôi, anh Sở. Cảm ơn anh đã chăm sóc vợ tôi giúp tôi. Sau này không làm phiền anh nữa. Thiên Thiên, dù không thể ở bên em, nhưng tôi sẽ cố hết sức giúp em giữ lấy hạnh phúc này. Ninh thiếu thần, tôi có một kế hoạch. Thiên Thiên, dù không thể ở bên em, nhưng tôi sẽ cố hết sức giúp em giữ lấy hạnh phúc này.
Ninh thiếu thần, tôi có một kế hoạch. Đứa trẻ này, sao con lại không biết cố gắng thế chứ? Ta đã tạo cho con biết bao nhiêu cơ hội, vậy mà con đều không nắm bắt được. Giờ thì hay rồi, thiếu thần lại sắp không quên được người đàn bà đó nữa rồi. Cháu phải làm sao đây? Chú ơi, chú nhất định phải giúp cháu. Chỉ cần có ta ở đây, thì đừng hòng người đàn bà đó bước chân vào cửa nhà này. Nhưng cháu cũng phải tự nỗ lực lên chứ. Chỉ cần cháu mang thai con của Thiệu thần, thằng bé nhất định sẽ không bỏ mặt cháu đâu. Chú nói đúng. Chẳng phải anh Thiệu thần để tâm đến cô ta cũng chỉ vì Tiểu Hy sao? Thẩm Thiên Thiên, chỉ cần tôi có con với anh Thiệu thần, để xem cô còn lấy gì mà tranh giành với tôi. Daddy, con đã nghe thấy tiếng lòng của Cao Văn rồi. Chính vì ta đã thuê người làm hại ba và mẹ. Chỉ cần tìm được bằng chứng đưa cho ông nội xem, ông nội chắc chắn sẽ nhìn thấy bộ mặt thật của dì ta. Đến lúc đó, ông sẽ không ngăn cản việc ba và mẹ ở bên nhau nữa. Con yên tâm đi, ba sẽ điều tra rõ ràng mọi chuyện. Tôi bảo anh xử lý Thẩm Thiên Thiên, vậy mà anh dám đụng đến anh thiếu thần của tôi. May mà anh ấy không sao, nếu không tôi sẽ lấy mạng anh. Xin lỗi cô Cao, xin cô hãy cho tôi thêm một cơ hội. Lần này tôi nhất định sẽ thành công. Cho anh một cơ hội để lập công chuộc tội. Đến bệnh viện, biết phải làm gì rồi chứ. Nhiệm vụ đã hoàn thành. Ba ơi, loại thuốc này có vấn đề. Nói, ai sai khiến anh đến đây? Anh thiếu thần. Người này là... Cô không nhận ra hắn là ai sao? Không quen. Anh định làm gì vậy? Được thôi. Được, vậy để tôi giúp cô làm quen với hắn. Quỳ xuống. Cái USB này có bằng chứng video về vụ ám sát Ninh thiếu thần. Tên sát thủ này đã vô tình bị camera hành trình của tôi quay lại được. Nói mau, nói. Cô Cao, cứu tôi với. Là cô Cao đã đưa tiền cho tôi, bảo tôi đi xử lý Thẩm Thiên Thiên. Câm miệng. Cái USB này có bằng chứng video về vụ ám sát Ninh thiếu thần. Tên sát thủ này đã vô tình bị camera hành trình của tôi ghi lại được. Nói đi. Cô Cao, cứu tôi với. Là cô Cao đã đưa tiền cho tôi, bảo tôi xử lý Thẩm Thiên Thiên. Câm miệng. Đừng có nói bậy nữa. Chú Ninh, chắc chắn là Thẩm Thiên Thiên đã cấu kết với nhân tình của cô ta, cố tình hãm hại con. Con yêu anh Thiệu thần đến thế, sao con có thể hại anh ấy được chứ, chú?
Thiệu thần, có phải con đã hiểu lầm Văn Văn rồi không? Người đàn ông tên Sở Vũ Kiệt này ta đã điều tra rồi. Hắn là bạn đại học của Thẩm Thiên Thiên, vốn luôn thầm thương trộm nhớ cô ấy. Gã đàn ông này rõ ràng là có tư tình với Thẩm Thiên Thiên. Ba, đến giờ này mà ba vẫn còn u mê không tỉnh sao? Sáu năm trước chính cô ta đã chia rẽ con và Thiên Thiên, thậm chí còn suýt hại chết cô ấy. Tiểu Hy là con ruột của con và Thiên Thiên. Cái gì? Tiểu Hy là dòng máu ruột thịt của nhà họ Ninh chúng ta. Lại đây cho ông nội xem nào. Tốt, tốt quá rồi. Nhà họ Ninh chúng ta cuối cùng cũng có người nối dõi. Tiểu Hy, cháu nội ruột của ông. Ông nội, gì đó muốn làm hại mẹ con, còn muốn cướp ba đi nữa. Ông đừng tin gì ta nữa được không? Ba, ngoài chuyện của Tiểu Hy và sát thủ ra, Cao Văn còn từng sắp đặt tay sai của mình đã bỏ thuốc Thiên Thiên khiến cô ấy suýt rơi vào tay kẻ xấu. Hôm qua lại còn sắp đặt cho hắn hãm hại Thiên Thiên. May mà Sở Vũ Kiệt đã sớm lường trước mọi chuyện, chúng tôi mới bắt được kẻ này. Ông Ninh, tôi và Thiên Thiên đúng là bạn học, nhưng giữa chúng tôi chẳng có gì cả. Nếu ông vẫn còn muốn giữ người đàn bà độc ác này ở lại trong nhà, tôi nhất định sẽ quay lại đón Thiên Thiên đi. Ông Ninh, tôi và Thiên Thiên đúng là bạn học, nhưng giữa tôi và cô ấy chẳng có gì cả. Nếu chú còn giữ người đàn bà độc ác này ở trong nhà, cháu nhất định sẽ quay lại đón Thiên Thiên đi. Chú Ninh, đều tại cháu. Là do cháu nhất thời sơ suất. Cháu không cố ý đâu ạ. Cháu không muốn người đàn bà đó cướp mất anh Thiếu Thần. Cháu không biết anh Thiếu Thần lại vì cô ta mà liều mạng. Chú hiểu mà. Cháu mau đứng lên đi. Cô ta sắp thành kẻ sát nhân mà ba còn muốn bao che sao? Hôm nay nó có thể đối xử với Thiên Thiên như vậy, thì ngày mai nó cũng có thể đối xử với Tiểu Hy như thế. Người như vậy mà ba vẫn muốn giữ lại sao? Ông nội, chẳng lẽ ông không thương Tiểu Hy nữa sao? Ông nội thương Tiểu Hy nhất mà. Tin ông đi, Văn Văn sẽ không làm hại cháu đâu. Văn Văn yêu ba cháu nhiều như vậy, cô ấy chắc chắn sẽ yêu cả cháu nữa mà. Ba, sao ba cứ nhất quyết phải là cô ấy? Thiên Thiên thì có gì không tốt chứ? Chẳng lẽ chỉ vì xuất thân của cô ấy sao? Đúng vậy, chính là vì thân phận của nó hoàn toàn không xứng làm con dâu của ta. Huống hồ Văn Văn hiện đang mang thai, con bắt buộc phải cưới nó. Cái gì? Em đã mang trong mình cốt nhục của anh rồi. Anh không được phép bỏ rơi em. Không thể nào. Đêm đó tôi hoàn toàn không hề đụng vào cô. Hôm đó anh uống say rồi, anh không nhớ gì cả. Nhưng những gì anh đã làm, anh không thể chối bỏ được đâu. Anh nhìn xem. Thiệu Thần, nghe lời ba đi. Cưới Văn Văn là lựa chọn đúng đắn của con. Người con yêu là Thiên Thiên. Con tuyệt đối không thể cưới Cao Văn. Chú Ninh, cháu đã mang trong mình cốt nhục của nhà họ Ninh rồi. Chẳng lẽ chú muốn đứa trẻ này phải chịu cảnh không danh không phận sao? Bỏ đứa trẻ đó đi. Thiệu Thần, cho dù con không cưới Văn Văn, thì đứa trẻ trong bụng nó ta vẫn phải giữ lại.
Muốn giữ con mà bỏ mẹ sao? Đừng hòng. Tôi đã thâu tóm xong tập đoàn Ninh Thị của các người rồi. Rốt cuộc là muốn để Văn Văn được gả vào hào môn một cách vẻ vang, hay là muốn cả nhà các người phải ra đường ăn xin? Ông Ninh, Ninh thiếu thần, các người tự quyết định đi. Thiếu thần, con bắt buộc phải cưới Văn Văn. Không thể nào. Con tuyệt đối không đồng ý. Tiểu Hy, chúng ta đi thôi. Được. Hôm nay nếu con bước ra khỏi cái cửa này thì không còn là con trai của ta nữa. Sao vậy? Thấy anh có vẻ tâm sự nặng nề. Không có gì. Bác sĩ nói hôm nay em có thể xuất viện rồi. Cuối cùng cũng được xuất viện. Mùi bệnh viện này khó chịu thật. Mẹ ơi, vậy mẹ về nhà ở cùng chúng con đi. Được. Hay là em đến ở nhà anh vài bữa nhé. Sao vậy? Chẳng phải trước đây anh còn muốn em qua đó để chăm sóc Tiểu Hy sao? Mẹ ơi, Cao Văn vẫn còn ở nhà chúng con. Anh thiếu thần. Sao cô lại đến đây? Tôi là vợ anh ấy. Đây là nhà của chúng tôi. Còn cô là cái gì chứ? Dựa vào đâu mà cứ bám lấy nhà chúng tôi? Dựa vào đâu ư? Chính là dựa vào việc tôi đang mang trong mình giọt máu của anh thiếu thần. Ninh thiếu thần. Chuyện này là thật sao? Thiên Thiên, em nghe anh giải thích đã. Anh thiếu thần. Sao anh lại để cô ta đánh anh chứ? Thẩm Thiên Thiên, đồ tiện nhân này. Anh thiếu thần. Cô ta đã đối xử với anh như vậy rồi mà anh vẫn còn bênh vực cô ta. Vũ Kiệt, chúng ta đi thôi. Thiên Thiên. Cô ta đã đối xử với anh như vậy rồi mà anh vẫn còn bênh vực cô ta. Vũ Kiệt, chúng ta đi thôi. Ninh thiếu thần, anh là đồ dối trá. Anh thừa biết Cao Văn là loại người gì. Vậy mà anh còn ngoại tình với cô ta để phản bội tôi. Anh thiếu thần, em mới là người yêu anh nhất. Chỉ cần được ở bên anh, dù phải chịu bao nhiêu uất ức em cũng cam lòng. Thiếu thần ca, không giống cô ta, chẳng biết thông cảm cho anh chút nào. Em tin anh sẽ không bỏ rơi mẹ con em. Thiên Thiên, đừng dây dưa với họ nữa. Mẹ ơi đừng đi. Vì Tiểu Hy, có phải mình nên ở lại không? Đừng đi. Vũ Kiệt, vì Tiểu Hy, em phải ở lại. Em mất trí rồi sao? Cảm ơn anh đã luôn giúp đỡ em. Nhưng chuyện này em muốn tự mình giải quyết. Được. Anh tôn trọng em. Ninh thiếu thần, nếu anh không cho Thiên Thiên một lời giải thích, tôi nhất định sẽ quay lại đón cô ấy đi. Thiên Thiên, xin lỗi vì đã để em phải chịu thiệt thòi. Xin em hãy tin anh. Chuyện này, anh nhất định sẽ cho em một lời giải thích.
Tôi đã nói rồi, anh thiếu thần chẳng qua chỉ là đang chịu trách nhiệm với cô mà thôi. Cô chẳng qua chỉ là kẻ may mắn được leo lên giường của anh ấy thôi. Nếu như lúc đó người có được anh thiếu thần đầu tiên là tôi, thì cả đời này cô cũng đừng hòng chạm tới. Tiếc là tôi lại may mắn như vậy đấy, thậm chí còn sinh được Tiểu Hy. Cho dù con của cô có chào đời, thì Tiểu Hy vẫn là con trai trưởng của nhà họ Ninh, là người thừa kế của tập đoàn Ninh Thị. Cô đang mang thai đấy, cẩn thận động thai khí. Anh Thiệu Thần, anh Thiệu Thần, anh Thiệu Thần, con của em mất rồi. Anh Thiệu Thần, anh Thiệu Thần, anh Thiệu Thần, con của em mất rồi. Thẩm Thiên Thiên, lòng dạ cô thật độc ác. Vì ghen tị tôi mang thai con của anh ấy, mà cô lại đẩy tôi xuống. Thẩm Thiên Thiên muốn đấu với tôi. Cô còn non và xanh lắm. Thiệu Thần, em không có. Cô không có. Cô không có sao, chẳng lẽ là tự tôi ngã xuống sao? Thiếu Thần à, Thiếu Thần à, anh biết em yêu đứa bé này đến nhường nào mà. Em khó khăn lắm mới mang thai con của anh, sao em có thể tự mình ngã xuống được chứ? Thiếu Thần à, nếu mình thực sự mang thai, chắc mình cũng sẽ chẳng nỡ lòng nào. Tiếc là đêm đó, anh Thiếu Thần căn bản chẳng hề đụng vào mình, để sau này không bị vạch trần. Chỉ còn cách giả vờ sảy thai thôi. Daddy, đừng tin gì ta. Dì ta vốn dĩ không hề mang thai, dì ta chỉ đang cố tình vu khống cho mẹ thôi. Bên vực cô ta à, cháu đừng có nói bậy. Cao Văn, cháu nghe thấy hết những gì dì đang nghĩ trong lòng đấy. Dì đừng giả vờ nữa. Chỉ cần ba đưa dì đến bệnh viện kiểm tra là dì không giấu được nữa đâu. Cô dám lừa tôi? Anh Thiệu Thần, không phải đâu. Ba, dì này vẫn luôn lừa dối ba. Đêm đó ba căn bản không hề đụng vào dì ta. Cút khỏi nhà tôi ngay. Từ nay về sau, tôi không muốn nhìn thấy cô nữa. Anh Thiệu Thần, em chỉ vì quá yêu anh nên mới làm như vậy. Anh Thiếu Thần, chúng ta đi thôi. Anh Thiếu Thần, anh Thiếu Thần, anh đừng đuổi em đi. Con trai cưng của mẹ cũng nhờ có thuật đọc tâm của con. Nếu không thì mẹ đã bị cô ta hãm hại rồi. Tiểu Hy sẽ không để ba và mẹ hiểu lầm nhau đâu. Tiểu Hy chỉ muốn gia đình chúng ta mãi mãi ở bên nhau. Đi thôi. Tiểu Hy, Tiểu Hy, ba mẹ. Tất cả là tại nhóc đã chia rẽ tôi và anh Thiếu Thần. Hôm nay tôi muốn nhóc biến mất. Ta xử lý nhóc. Xử lý? Đâu có đâu. Ba cháu căn bản không hề yêu gì. Cho dù gì có mang thai thật, ba cháu cũng sẽ không cưới gì đâu. Nhóc cũng đáng ghét y như mẹ nhóc vậy. Nếu không phải tại nhóc, thì tôi và anh Thiếu Thần đã kết hôn từ lâu rồi. Cái con đàn bà đáng ghét đó, anh ấy không hề thích cô ta. Tôi không tin anh Thiếu Thần không thích tôi là vì nhóc, nên anh ấy mới quan tâm đến người phụ nữ đó. Ba cháu chỉ yêu mẹ cháu thôi. Ba chỉ coi dì là em gái thôi. Em gái? Tôi không đời nào chịu làm em gái. Dừng tay lại. Anh Thiếu Thần, đừng lại đây.
Cao Văn, thả đứa bé ra trước đi. Chẳng phải cô luôn muốn ở bên tôi sao? Được, tôi đồng ý với cô. Chừng nào thằng bé còn ở đây thì chúng ta không thể nào ở bên nhau được. Cao Văn, cô dừng tay lại đi. Cô thả Tiểu Hy ra trước đã. Tôi đồng ý với cô rồi. Tôi sẽ không bao giờ tranh giành Ninh Thiếu Thần với cô nữa. Thật sao? Thật. Thật mà. Tôi cầu xin cô, hãy thả Tiểu Hy ra đi. Nào Cao Văn, đưa tay cho anh. Có chuyện gì từ từ nói. Anh Thiếu Thần, chúng ta về nhà thôi. Còn đứng ngẩn ra đó làm gì? Đưa người phụ nữ này đi. Anh Thiếu Thần, ý anh là sao? Anh Thiếu Thần, buông em ra. Thiếu Thần. Cô ta thật sự yêu anh đến phát mất trí rồi. Ông nội, gì đó mất trí rồi. Đi ta suýt chút nữa đã bóp chết con. Ông nội, ông đừng để ba cưới gì ta được không? Được, được. Không cưới nữa, không cưới nữa. Là ông già này hồ đồ rồi. Suýt chút nữa đã hại chết cháu trai ngoan của ông. Chỉ cần cháu bình an vô sự, ông sẽ để mẹ của cháu bước chân vào cửa. Thiên Thiên à, trước đây là do ta tin lầm Cao Văn, suýt chút nữa đã hại chết Tiểu Hy. Sau này ta sẽ không ngăn cản con đến với Thiếu Thần nữa. Tuy nhiên, nếu con muốn làm người nhà của chúng ta, làm phu nhân nhà họ Ninh, vẫn còn thiếu một chút nữa. Ba, ông nội. Nghe nói cháu hiện đang là một người dẫn chương trình. Đợi khi danh tiếng và địa vị của cháu lên cao, ta sẽ tổ chức cho hai đứa một đám cưới thế kỷ. Ông nội là tuyệt nhất. Chỉ tiếc là gia sản nhà chúng ta đều đã bị mẹ của Cao Văn chiếm đoạt cả rồi. Ba, thực ra nhờ sự phát triển trong mấy năm qua, việc kinh doanh của con đã vượt xa nhà họ Ninh chúng ta gấp mấy lần rồi. Ba cứ yên tâm, cơ nghiệp của nhà họ Ninh con nhất định sẽ giành lại được. Được, ta tin con. Ninh phu nhân, nghe nói bộ phim đầu tiên của bà sau khi chuyển hướng từ người dẫn chương trình sang diễn viên đã đạt giải ảnh hậu. Xin hỏi sau này bà dự định phát triển thế nào à? Tôi sẽ về nhà chăm sóc chồng con. Không ngờ cô còn trẻ thế này mà đã kết hôn và có con rồi. Phải đó, tôi không chỉ có người chồng vừa đẹp trai vừa giàu có, mà còn có cậu con trai đáng yêu nhất trên đời. Đi thôi.